Con á, là bằng tuổi con gái của cô này, cho nên khi mà nhìn hồ sơ thấy cái bằng tuổi con gái tự nhiên nó xót ruột ghê, nó xót xa luôn ấy. Tại con của cô ở nhà thì hiện tại á, là đi học còn chưa lên đội, gọi nói không lên lời nữa, có nghĩa là nó chỉ biết đi học thôi. Cái bản thân sinh hoạt của nó còn chưa biết nữa. Mà huống chi giờ con làm mẹ rồi đấy, con sẽ trưởng thành hơn những đứa khác, con phải làm mẹ sớm hơn những đứa khác. Con cô là bây giờ nó còn đi ăn, nó còn chưa biết nấu cơm nữa mà, học lớp 9 chứ mấy, chuẩn bị xét duyệt vào lớp 10 thôi. Có nghĩa là cái tuổi này á, tại vì lúc nãy cầm cái hồ sơ cái, tại vì nếu mà con sinh 2007, 06 thì không nói làm gì, nhưng mà lại sinh năm 2009 là đúng bằng tuổi con của cô, cho nên có một cái gì đó nhói trong lòng luôn. Tại vì giờ tự nhiên đứa bé đang ăn tuổi chơi, nhưng phải làm mẹ. Em thấy không? Khi mà em làm dâu em biết không, khi mà mình là phụ nữ, mình mang bầu mình cũng phải mong muốn có người để sớm tối hỗ trợ cho mình, lo lắng cho con của mình, nó còn ốm, nó còn sốt, nó còn đau đủ thứ. Bây giờ một mình nó phải gánh vác, trong khi đảm bảo nó chưa biết bản thân nó là chăm sóc cho bản thân nó, mới có 15 tuổi, giờ phải làm mẹ rồi. Bây giờ khổ là khổ bố mẹ em nữa này. Khổ về thứ nhất về nuôi, về kinh tế, nuôi cả hai mẹ con. Khổ thứ hai về danh dự. Tại vì nhưng mà bé này không đi học đúng không? Bây giờ thế này nhá, có bầu lớn rồi thì chắc chắn là mình đẻ, rồi bắt đầu mình học tập về kiến thức, xem các video, đọc những cái bài viết về chăm sóc con như thế nào để mình bắt đầu chăm. Mình chăm con mình để sau này con của mình nó có một cái sức khỏe tốt và nó có một cái cuộc sống tương lai khác mình đi, là chuyện thứ nhất. Chuyện thứ hai nữa là bây giờ chờ cái thằng nhà trai đến nói chuyện, xem cái sự tử đế của nhà nó như thế nào đã, mình mới quyết định. Nếu trong thời gian sống với nó biết quan tâm mình, nhưng mà bây giờ vì một cú sốc, ví dụ báo cho nó biết có bầu, nó phản ứng dữ dội, nó chửi bới này kia. Tuy nhiên vì một cái người ví dụ đàng hoàng, người ta có khả năng nuôi dưỡng được, người ta chấp nhận và người ta sẵn sàng cùng mình nuôi con thì gia đình em hẳn cưới. Còn nếu không vì lý do vì mỗi cái bầu này mà phải cưới một cái thằng mà sở khanh hoặc một cái thằng mà thì không đáng, cả đời mình không đáng để nó. Rất nhiều người cô gặp ở đây nhá, đã từng có con rồi, cũng có con giống như một cái tai nạn trong cuộc đời này, nhưng mà sau đấy gặp những người đàn ông phía sau, người ta có bao dung, người ta vẫn chăm sóc mình, vẫn chăm sóc con của mình, chứ không phải làm cánh cửa của mình đóng lại từ bây giờ. Hình dung chưa? Bây giờ con mang bầu rất là sớm thì có thể là do bé nó chưa hiểu biết về tránh thai, rồi lứa tuổi lớn lên thì có kinh nguyệt là có bầu à, chứ không phải là gì có quan hệ cái nó có bầu à. Rồi bố của nó lớn tuổi không? Bố còn bé hơn. Thế thì làm gì có trách nhiệm gì được bây giờ. Nó có 17 tuổi, hai đứa trẻ con với nhau. Bây giờ phụ huynh thì phải chịu trách nhiệm thôi. Hôm qua mấy bà cô phải lòng rượu lên mới phát hiện ra được có chối là mập lên. Nói hỏi bố mẹ kêu là tưởng nó mập lên. Mà sao bắt đầu vì sao biết nó có bầu? Mấy cô hôm qua là 49 ngày của ông nội. Mấy cô về thì thấy nó bụng to. Dạ đúng rồi, thấy cái cổ nó có giật. Mạch đập. Dạ đó. Này, nó dễ thương chưa? Em bé này lớn thế này rồi cơ mà. Lớn rồi, không phải nhỏ nữa. Do đó bây giờ duy nhất đó là chăm sóc đứa bé này và cho nó ra đời thôi. Thôi nhà đông anh chị em thì thôi hỗ trợ hai bố mẹ, rồi lo lắng cho hai mẹ con nó. Chứ còn giờ trông chờ vào cái thằng 17 tuổi thì làm được cái gì? Nó còn chưa biết đảm bảo cuộc sống của nó, rồi về sao mà sống được với nhau, cãi nhau suốt ngày, tội đứa bé nữa. Đó chị dặn nhá, tại vì em là người dẫn nó đi, rồi em là chị dâu, thì giờ chị dâu cũng là người chị trong gia đình à. Vấn đề là bây giờ xác định luôn, chị dặn rồi, không phải vì lý do cái bầu mà nhất định phải cưới một cái thằng dở hơi, hoặc là cái thằng mà đó vô trách nhiệm, hoặc là một cái thằng sở khanh đâu, không cần thiết. Phụ nữ bây giờ, hôm qua chị mới gặp một cô đi xin tinh trùng ngân hàng, thụ tinh ống nghiệm và tự mang thai, không cần có chồng. Bà mẹ dẫn đi rất là xinh gái luôn, không có chồng. Họ nói rằng là cuộc sống của họ là chủ động, họ muốn có con là họ đi kiếm con thôi, và họ không nhất định là phải có chồng đâu. Chị dặn đi dặn lại rồi nha, không nhất định là mình sẽ phải vì một cái bầu này mà nhất định phải cắm mũi cắm mặt vào để mang danh dự là mình lấy chồng đâu, không cần thiết. 12,757 con đo được hôm nay là ký 2 ký 3 tương đương với khoảng 28 tuần. Tuy nhiên cái thai thực sự này bao nhiêu tuần mình không biết, có thể nó to hơn, nhưng mà siêu âm có 28 tuần là em bé đã duy dinh dưỡng chẳng hạn. Tại vì trong quá trình mang bầu nó không hề để biết có bầu, ăn uống không bồi bổ. Em mang bầu biết không, 3 tháng đầu cũng phải chăm sóc, 3 tháng giữa, 3 tháng cuối ăn phải nhiều hơn, ăn phải đầy đủ chất hơn.
Con bé này nó không biết nó có bầu. Cơ thể của nó mới có 15 tuổi, đảm bảo sức khỏe để làm mẹ không? Mà nó lại không được chăm sóc khi mang thai nữa, thì đảm bảo cái đứa bé này chắc chắn bị suy dinh dưỡng đấy. Siêu âm thực tế là đo trên thai là 28 tuần, là 7 tháng rồi đấy. Tuy nhiên tuổi thai thực không biết, cho nên gia đình cũng phải cần chuẩn bị mọi thứ, còn bất cứ lúc nào nó có thể chuyển dạng. Có thể là bây giờ thai lớn thì sao? Đấy. Thì lý này bây giờ là chắc chắn là em bé là chỉ có một con đường duy nhất, đó là sinh em bé ra. Đó, thì cả nhà sẽ túm 3 năm túm 7 lại anh em rồi giúp đỡ hai mẹ con đó. Sau đấy thì lấy chồng hay không lấy của bố của cái đứa bé này là chuyện không quan trọng. Đấy, sau này nó làm lại cuộc đời. Rồi sống tốt hơn, rồi học tập, rồi đẻ con ra, rồi nuôi con, xong học một cái nghề gì đấy. Sau đấy thì học cái nghề gì đấy để nuôi con, nuôi bản thân mình, chủ động trong cuộc đời này, không có phải phụ thuộc ai cả. Bố mẹ già rồi, bây giờ bố mẹ thì nuôi được mình được đâu nữa đâu. Thì thôi lỡ rồi thì bây giờ trách móc thì cũng thế, không có giải quyết được cái gì. Bây giờ quan trọng nhất là bây giờ mình tìm giải pháp thôi. Đấy, bé này ví dụ sinh năm 2006, 2005 thì không nói làm gì hình. Mà đúng vào 2009 nó đúng bằng con mắc hạnh tự nhiên, nó có cảm giác gì đấy nó nhói lòng luôn ấy. Lo lắm, đẻ con gái lo thực sự luôn. Tại nó khổ cuộc đời nó. Nhưng mà không vì lý do vì cái bầu này mà mình phải đánh mất cuộc đời mình, là mình suy nghĩ là mình không có khả năng lấy được người khác tốt hơn nha. Bỏ cái suy nghĩ đấy. Bố đứa bé này là một người đàng hoàng tử tế, gia đình nội nó là người tử tế thì cho nhận cháu. Còn không cần thiết đâu em. Cãi nhau luôn à? Bảo là nó không nghề nghiệp gì luôn. Con yêu nó bao lâu? Đó. Hơn nửa năm à? Lúc đầu nó tán à? Lúc đầu nó tán nó tử tế không? Tử tế. Khi ở với nhau nó có hỗ trợ giúp đỡ con gì không? Có à? Sống như vợ chồng luôn. Hình. À, không ở chung nhà. Chơi ở lại nhà nó không? Thế thì bây giờ cứ tùy xem cái thái độ của gia đình, mà quan trọng là bố mẹ nó thôi. Còn nó 17 tuổi thì biết gì. Bây giờ quan trọng nhất là bà nội ông nội cái đứa bé này thôi. Xét nghiệm ADN thì đơn giản mà. Bây giờ xét nghiệm được luôn, lấy máu cũng được hình. Cái xưa chọc ối bây giờ lấy máu là biết luôn. Bé trai nhé. Ở đâu, siêu âm ở đâu đấy? Anh trai mà. Ủa con gái à? Hôm qua nói bố kêu siêu âm 4D 5D luôn này em. Dạ. Thôi con trai đỡ cho nó đỡ khổ. Bây giờ bác Hạnh sẽ khảo sát dị tật em bé nhá, để xem là thấy nó có gì đặc biệt không. Tại vì nó chả được làm xét nghiệm gì, nó chả được chăm sóc gì ấy. Đây là tay này, tay của em bé này thấy không? Tay này, tay này, tay này. Nhà em là Di Linh à? Dạ không, nhà em Phú Hội. Cái bé này rồi đâu? Ở Thiện Chí. Thiện Chí là đâu? Đại Ninh, Gia. Ở cùng bố mẹ đấy. Dạ. Em đi lấy chồng thì chồng em là Dạ, chồng ở nhà em. Nói chung là bố là có vợ sau. Đẻ ra bé này. Thế mẹ em lớn chưa lớn đúng không? À, hiền quá. Không có dạy con được. Dạ đúng rồi. Quan tâm được nhiều. Lớn trước tuổi, bé này phải lớn trước tuổi. Con của cô mà nó bị chắc nó không biết gì đâu. Bé này nó còn đối mặt được này. Thế ngày trước con đi làm gì để sống? Chưa kịp đi học nghề. Mới nghỉ học. Thế là học lớp 8 nghỉ à?
kia bé. Mấy cái đứa bé mà sinh ra trong hoàn cảnh này nó mạnh mẽ lắm nha. Nhiều gia đình cứ bồi bổ đủ các thể loại nhưng mà nó hay bị, có khi bị bất thường. Mấy cái đứa bé này hay lắm nha. Mấy cái trường hợp mình chiếu trên tivi đấy, 12 tuổi là mẹ đấy, để con ra nó bụng bẫm nó thôi. Trời mong là trời thương không bị gì thôi, chứ còn nuôi con khỏe mạnh đã là cực khổ rồi, còn nuôi con mà nó bị gì nữa thì thôi khổ lắm. Không phải là mình siêu âm sớm để mình làm cho đứa bé nó không dị tật, chẳng qua mình phát hiện sớm thôi. Thì đứa bé nó bình thường, nó vẫn bình thường. Hốc mắt 39.8. Bây giờ phải đi khảo sát dị tật từng phần nữa. Đây đang làm, đang đo đạc các chỉ số đấy, xem là nó có gì không. Mặt nó cũng dễ thương. Con trai mà. Nhau mặt trước nha em nhé, nhóm 1 độ 1, nước gối bình thường, chân bình thường. Đây, tim nhá. Đấy, hai chị em nhìn thấy tim không? Đúng, vùng tim đập đấy. Có những trường hợp đẻ non bây giờ nó nuôi được bình thường mà. 11 em sưng mũi. Nó cũng được ký 2, ký 3 rồi. Có những đứa bé sinh ra 900g mà nuôi được đấy. Cố gắng nha bé Thư, bé nhá. Cánh tay 43.4. Không có sứt môi nha hai chị em nha. Đây, sứt môi không bị nha. Môi không bị này. Không có hở hàm ếch này, không bị nha. Không có não uống thủy, không có bị khèo tay chân nha. Đúng rồi, bây giờ về phải dinh dưỡng này, ăn thịt ăn cá này nha, ăn thịt ăn cá nhiều vô, rau xanh trái cây đấy. Rồi phối bồi bổ, uống sắt, uống canxi cho bác Hạnh nha. Rồi uống thêm sữa. Bây giờ uống sức được, bắt buộc thôi này, nó điều kiện nó không có cao á, cho nên là sợ bị chủ buồn ván rốn ấy, cho nên là phải chích. 1 tháng. Bây giờ 1 mũi, sau 1 tháng sau chích mũi nữa. Cách nhau 1 tháng. Đấy, nhìn nó này, tai của em bé dễ thương không? Đúng không? Hình 4 chị dâu luôn cả. Sau này biết đâu đẻ ra thi nhau bế. Ôi may không phải gia đình nhau đơn, có các chị anh em hỗ trợ. Ôi em đứng ra, hôm nay gặp bác Hạnh có duyên rồi đấy, thì nói chung là nói chuyện với gia đình, động viên tinh thần nó, đừng có trách móc nó nữa. Thôi thương yêu nó, lỡ rồi, nó còn nhỏ dại biết gì đâu mà lo ghê. Nó toàn khoe tai thôi. Hình tay trái đến khoe tay phải. Nó chụp được đúng tấm hình mặt xong rồi nó trốn luôn. Chỉ số gì nữa Thi ơi? Thi ơi? Dạ. Còn chỉ số gì nữa? Dạ, não, tiền não thất và gáy. Ok. Ngã tư não thất 3.8. Được, may mắn là bác Hạnh khảo sát thấy nó cũng tốt đấy. Đầu, mặt, cổ, ngực, bụng, tứ chi nó có vẻ ổn, bình thường ấy.
mong là nó khỏe mạnh. Trong thời gian đấy trong thời gian này có ăn uống đầy đủ không? Thế bỏ hai thằng đứa đấy từ lúc là nó 2 đến 5 tháng là không gặp nhau à? Không nói chuyện. Giận nhau à? Chia tay nhau à? Dạ, vậy như chia tay á. Thế sao lại chia tay? Cãi nhau à? Trẻ con cãi nhau xong chia tay à? Thế là mình có bầu không biết luôn. Thế hôm nay cả gia đình phát hiện ra thì gọi nó thì nó chối. Nó không bảo là không phải con nó. Nó kiểu nghĩ là lâu rồi không ở với nó hình, nhưng không nói cho nó biết là có bầu lớn rồi. Nó tưởng mới phát hiện ra có bầu không phải con nó thật. Không 5 tháng không ở với nhau mà. Hôm qua là siêu âm trên bác sĩ Tô Bích Long, xong cả nhà cầm giấy siêu âm đó đi lên nhà thằng đó cho mẹ với ngoại coi luôn, mà lại không gặp được thằng đó. Xong rồi mới đi về thì mẹ với ngoại nó mới nói chuyện với nó như thế nào á, nó mới gọi cho con này nó chửi. Hình ý là không phải là tam sát thất bản, gọi cho bé là chửi á? Sao mắc nó chửi? Ý là đừng có bắt đời lên tao à? Đó, nó kiểu như vậy đó. Ý là bây giờ tao với mày không gặp nhau, xong bây giờ mày có bầu xong rồi mình đừng có đến đổ hô tao gì. Dạ đó. Xong bé có tranh luận, bé có cãi cọ với nó được tí nào không? Không, khi mà nó gọi điện thoại ấy. Không, là con kêu là lúc đó là con biết nó thì nó phải là nó có Facebook của nó rồi, nó phải con trả lời, con kêu là ai vậy thì nó mới chửi gì đó nữa, nó gọi là nhắn tin thôi gì. dạ, nhắn tin. Sốc ấy, 17 tuổi sốc ấy, làm cha cũng sốc ấy. 17 tuổi thì biết gì mà làm cha. Hôm vừa rồi cô cũng đi nói chuyện trong trường cấp 2 á. Nói chuyện với các em về cái chuyện này. Đàn ông trên cuộc đời này phải có trách nhiệm, làm cái gì trong cuộc đời này phải có trách nhiệm, còn không có trách nhiệm đừng có làm vậy. Ngủ với con người ta xong bây giờ có bầu xong rồi biết gì mà trách nhiệm bây giờ. Rồi thứ hai là đứa con gái phải biết xứng đáng, có nghĩa là cuộc đời của mình ấy, mình phải sao, mình phải biết giữ gìn để sao cái chuyện đấy phải xảy ra những nơi trang trọng, không phải ở nhà nghỉ tồi tàn, không phải ở nhà vệ sinh dột nát của nhà trường nhé. Kiểu thế, đàn phụ nữ mình làm chuyện đấy nó phải đang một cái nơi sạch sẽ, một cái nơi được trân trọng chứ, với người đáng trân trọng chứ, đúng không? Nó phải trân trọng mình, cho nên phải giữ mình. Bây giờ thì cuộc sống nó cũng thoáng rồi, không đến nỗi phải cưới nhau xong rồi mới quan hệ. Tuy nhiên là mình phải chọn người, chọn mặt, chọn gửi thân phận mình mà. Nói chuyện một buổi với cả các em học sinh đấy, với cho các em là một cái tương lai rằng là mình phải là một người phụ nữ thành đạt thì mình mới mong kiếm được một người đàn ông nó thành đạt. Đàn ông nó chọn vợ nó phải biết chọn chứ còn chơi qua đường mà mặc hai cái đứa này bé quá, chưa biết gì. Thì đó, hồi nãy anh chở nhìn cái hồ sơ mà thấy bằng tuổi con bác Hạnh là thấy nó nhói lòng, nhói đau. Bé là dễ thương lắm nha. Bé của mình là bé trai nha. Rồi khảo sát dị tật từ nãy giờ bác Hạnh kiểm tra từ đầu đến chân thì ổn, hiện tại chưa thấy bất thường gì hết nha. Khoảng tháng nữa thì chị lại đưa em xuống để khám lần nữa. Rồi bây giờ thì qua để các cô tư vấn về chế độ ăn uống dinh dưỡng cho bé, tại bé chưa biết cái gì về đây. Đây là con trai này, thấy không? Chào bác Hạnh về nghe. Ok, mẹ chọn con vô nha. Đây, chụp cái này lại ha. Rồi ok, bác chụp cái này lại. Cái là gửi qua Zalo luôn hả bác? Thi chụp như Thi rồi. Đó, cái chim của nó. Có, gửi qua Zalo đấy. Gửi qua Zalo, kiểm tra Zalo thấy. Đúng rồi, đấy, thấy chưa? Cái tay này. Đây là cái bìu này. Rồi, mừng quá. Bé này khảo sát nên là mừng quá rồi, nó không phát hiện ra. Bây giờ bé chống chân lên bác Hạnh siêu âm cho cái xem có hở eo hay không, xem có nguy cơ sinh non hay không nhá.
Đấy thì chốt lại thì hôm nay kiểm tra cho bé từ đầu đến chân thì cũng thấy ổn nha. Chị về nói chuyện với gia đình thì bố già rồi thì bố cũng sốc. Rồi thứ hai nữa là bé nó cũng nhỏ. Không, được không? Bé nó nhỏ thì nó cũng không biết gì đâu. Bây giờ chị đứng ra chăm sóc cho em bé nó được sinh ra đủ đầy tí. Rồi, được, không có vấn đề gì. Lấy hình đi ơi. Dài được 33. Chiều dài kênh của tử cung này nó không bị ngắn cho nên là không có sinh non. Tuy nhiên thì cái thời điểm sinh chưa biết được đời thời điểm lúc nào đâu nha, bởi vì bé này cứ thử thai thật không biết đâu nha, có thể là nó 8 tháng rồi thì sao, đúng không? Mình không biết đâu nhá. Thôi cố gắng nhá, cố gắng lên. Rồi có chị đấy thì có gì hỏi chị.